Những tài sản cần có theo lời dạy của Đức Phật không hề xa lạ với chúng ta, nhưng lại quan trọng hơn những gì ta đã từng nghĩ tới. Trong chương trình này hôm nay, chúng tôi kính mời quý Phật tử và các bạn cùng nghe lời Phật dạy về 7 tài sản vừa quý vừa bền hơn cả của cải, châu báu mà bạn đang nắm giữ. Thứ nhất, những tài sản cần có theo lời dạy của Đức Phật. Trong kinh Lăng Chi Bộ thứ 3 có ghi lại rằng, thời Đức Thế Tôn ở Savatthi, khu vườn ông Anathapindika, một vị đại thần của vua tên là Unga, sau khi đảnh lễ đã tâm sự với Đức Phật rằng ông rất ngưỡng mộ sự giàu có, đại phú của Rohanezo. Thế Tôn hỏi lại Unga xem mức độ giàu có của Rohanezo tới mức nào và tài sản nhiều đến mức nào. Unga thành thật cho biết gia đình đó có đến trăm ngàn vàng. Đó là còn chưa kể tới bạc. Lúc này Đức Thế Tôn mới nói, này Unga, đấy có thể là tài sản chăng? Không phải ta nói rằng đây không phải là tài sản, nhưng tài sản ấy bị chi phối bởi lửa, nước, vua chúa ăn trộm, các kẻ thừa tự thù địch. Này Unga, có 7 tài sản không bị lửa, nước, vua chúa ăn trộm, các kẻ thừa tự thù địch chi phối. Thế nào là 7? Tính tài, giới tài, tam tài, quý tài, văn tài, thí tài và tuệ tài. 7 tài sản này Unga, không bị lửa, nước, vua quan trộm cướp, những kẻ thừa tự không khả ái hay thù địch chi phối. Đây được xem là tài sản của các bậc thánh. Bài học trong câu chuyện này là đối với con người trên thế gian, tài sản bao gồm là tiền bạc, nhà cửa, bất động sản vân vân, là những thứ mà con người luôn hướng đến, luôn mong cầu để sở hữu và thụ hưởng. Không ai có thể phủ nhận được vai trò của tiền bạc, vàng bạc, châu báu, vì chúng vừa bảo đảm cuộc sống và phần nào cho thấy năng lực của một người, một gia đình và cả một đất nước. Những ai sở hữu nhiều tài sản vật chất được xem là người có nhiều phước báo. Tuy nhiên, chúng không bền vững, dễ bị mất đi do lũ lụt, hỏa hoạn, nhà nước tịch thu, trộm cắp, con cái hư hỏng và sự phá hoại của các thế lực thù địch. Thế nên Đức Phật dạy rằng tiền bạc của cải là tài sản của 5 nhà: lửa, nước, vua quan, trộm cướp, vợ con, phá tán. Vì vậy, Thế Tôn giới thiệu một phương thức tích lũy tài sản khác, bền vững, tuyệt đối ổn định. Ai có đủ 7 tài sản đó mới là bậc đại phú, kẻ giàu có nhất trong thế gian, kể cả cõi trời. Cho nên, tài sản theo quan niệm thông thường của chúng ta chỉ được xem là phương tiện giúp con người đáp ứng các nhu cầu về vật chất để có một đời sống ổn định, giúp ta thực hiện những tâm nguyện, chí hướng cao cả để làm đẹp cho cuộc đời. Thế nhưng, việc chạy theo những giá trị vật chất một cách thái quá, xem nhẹ những giá trị tinh thần, khiến cho loài người trở nên bất ổn hơn mà thôi. Thứ hai là giải thích 7 loại tài sản đáng giá nhất cuộc đời. Ngoài việc tạo dựng tài sản thế gian hợp pháp, điều quan trọng mà chúng ta cần nhớ đó là nỗ lực tạo dựng
và tích lũy 7 loại tài sản mà Đức Phật kể trên. Thứ nhất đó là tính tài. Tính tài tức là có tín ngưỡng tâm linh, giúp dẫn dắt một người đi theo chánh đạo. Đó là tài sản có được nhờ niềm tin đúng đắn. Kinh Quan Nghiêm dạy, niềm tin tức là tính, là mẹ sinh ra các công đức. Thí dụ như những người có lòng tin tưởng vào sự giác ngộ của Như Lai, gọi là tính tài. Có thể ngoài kia có vô số các loại tu thiền với các tên gọi khác nhau, nhưng chỉ cần tập trung vào giá trị tốt đẹp mà Đạo Phật mang lại mới là quan trọng nhất. Không quan trọng là mình đang theo thầy tu hay là chùa nào. Một người có niềm tin vào Phật thì mới cố gắng theo gương của Ngài. Một người tin nhân quả thì mới tập trung làm việc thiện, điều lành. Người buôn bán tin việc làm ăn sẽ thành công thì mới bỏ tiền ra đầu tư. Một người tin rằng mình nỗ lực sẽ được đền đáp thì họ mới cố gắng, vân vân. Như vậy, nhờ những niềm tin chân chính mà chúng ta tạo được nhiều phước đức và công đức. Thứ hai đó là giới tài. Giới tài có nghĩa là người đó biết rời xa năm giới: sát sinh, trộm cắp, tà hạnh, nói dối, say sưa. Chỉ cần dừng hết tất cả những giới này thì tiền bạc ở thế gian của người đó lập tức gia tăng. Năm giới này không những đưa người mạnh tiến trên đường giải thoát, mà còn đem lại trật tự, an vui, hòa bình cho gia đình, quốc gia, xã hội. Năm giới chính là năm thành trì, ngăn chặn cho ta đừng đi lạc vào đường ác, là năm hàng rào ngăn chặn cho ta khỏi rơi xuống vực sâu, trong khi ta đi trên con đường giải thoát. Thứ ba là tàm tài. Người biết xấu hổ đối với thân, miệng, ý làm ác gọi là tàm tài. Điều này có nghĩa là ta ý thức được tác hại do chúng gây ra. Khi nhận ra được những điều này, ta cảm thấy hổ thẹn với lòng mình về những sai lầm của bản thân mình. Trong kinh có ghi, hổ thẹn ví như móc sắt có thể ngăn dứt được sự phi pháp của người. Thế nên, người phải biết hổ thẹn, không được quên bỏ. Nếu xa lìa hổ thẹn thì mất các công đức. Người có hổ thẹn thì có các thiện pháp. Người không biết hổ thẹn so với loài cầm thú không khác chút nào vậy. Thứ tư là quý tài. May mắn hay tai họa cũng từ thân, miệng, ý mà ra. Thế nên khi có quý tài thì ta biết sợ hãi những quả xấu gây ra. Ta sợ hãi đối với thân làm ác, miệng nói ác, ý nghĩ sợ hãi vì thành tựu các pháp ác bất thiện. Như thế mới có mong muốn tìm cách kiểm soát bản thân, tránh phạm những lỗi lầm đó. Thế nên, chỉ qua quá trình tu dưỡng thì một người mới có được quý tài. Và khi đó, chắc chắn cuộc sống của họ rất an vui, được nhiều người yêu mến, mọi sự nhờ thế mà trở nên thuận lợi hơn. Thứ năm là văn tài. Văn tài là những tài sản đến từ kiến thức, khả năng đọc hiểu, tìm tòi những thông tin giá trị. Những ai nghe nhiều, suy nghĩ, nghiền ngẫm, áp dụng vào hoàn cảnh cụ thể để hiểu vấn đề. Nhờ việc bản thân đề cao đời sống phạm hạnh, đọc tụng nhiều lần, chuyên tâm quan sát, thành tựu chánh kiến mới được gọi là văn tài. Thứ sáu là thí tài.
Thí tài đó là việc biết bố thí cúng dường. Việc này tưởng là mang lợi cho người khác, nhưng lại cho thấy ta đã có thể từ bỏ sang tham, ưa thích xả ly. Từ bỏ sang tham có nghĩa là không tham đắm ngũ dục, những thứ dễ khiến cho con người ta đọa vào tội lỗi, gieo tạo nhiều ác nghiệp, và cuối cùng chuốc lấy khổ đau, rồi cứ trở đi trở lại trong kiếp này cho tới kiếp khác. Kinh Tứ Thập Nhị Chương từng ghi: thấy người bố thí, vui vẻ giúp họ thì được phước rất lớn. Nhờ biết cúng dường bố thí làm lợi ích cho chúng sinh mà được sinh ra trong hoàn cảnh tốt, mang thân phận cao sang quyền quý. Thứ bảy là tuệ tài. Tuệ tài tức là có trí tuệ, không bị vô minh che mờ lý trí, từ đó mà đoạn trừ được mọi khổ đau trong đời. Kinh Bát Đại Nhân Giác nói về văn và tuệ tài. Bồ Tát thường nhớ học rộng, nghe nhiều, tăng trưởng trí tuệ, thành tựu biện tài. Điều gì niềm vui lớn, hãy an vui với cái nghèo mà giữ đạo, chỉ lấy trí tuệ làm sự nghiệp. Thứ ba, lợi ích của 7 tài sản quý giá nhất đời người. Tại sao Đức Phật nói có được 7 thứ tài sản đó là có tất cả mọi thứ tài sản khác trên đời? Lợi ích của 7 tài sản trên chắc chắn không thể nghĩ bàn. Thế nhưng, chúng tôi xin tạm nêu ra 3 lợi ích có thể thấy được khi sở hữu những loại tài sản trên như sau. Thứ nhất là hết buồn, hết khổ. Một người có đủ tính giới tàm quý, văn thí tuệ thì thấy tài sản mà người đời khao khát ngoài kia có cũng được mà không có cũng không sao, vì chúng đều phù du tạm bợ. Trong khi đó, những thứ họ đang sở hữu lại trường tồn, bền vững, mang lại cho họ khí chất thực sự ung dung giữa đời mà không phải ai cũng có được. Khi không còn bị hoàn cảnh tác động, họ hết buồn, hết khổ, không bị đời sống vật chất làm bận tâm. Cũng như lời kinh Bát Đại Nhân Giác nói: muốn ít vô vi thì thân tâm được tự tại. Hay trong kinh Di Giáo thường có ghi lại rằng người biết đủ tuy nằm dưới đất cũng thấy an vui, người không biết đủ tuy ở thiên đường cũng không vừa ý. Người biết đủ tuy nghèo mà giàu, người không biết đủ tuy giàu mà nghèo. Thứ hai là mang lại giá trị đạo đức. Tài sản cần có theo lời dạy của Đức Phật. Nếu chúng ta may mắn sở hữu đủ thì ta không tạo tác các nghiệp bất thiện đưa đến khổ đau. Biết chọn lựa pháp lành để tạo, chọn lựa những nhân duyên tốt đưa đến an vui hạnh phúc cho hiện tại và tương lai, đời này và cả đời sau nữa. Thí dụ, một người sở hữu thí tài sẽ luôn làm chủ tâm mình, hạn chế và đi dần đến diệt trừ tất cả mọi sự tham muốn thấp hèn, sống điều độ, siêng năng, hành trì thiện pháp để tâm luôn được an tịnh. Một người có giới tài lại biết ăn nói thu phục lòng người, tức là tam tài quý tài, sẽ thường hướng đến những điều tốt đẹp, mang lại năng lượng tích cực cho bản thân và những người xung quanh, khuyến khích những người khác làm điều tốt, điều lành. Thứ ba, từ tài sản trên có thể tạo ra tiền bạc. Những tài sản trên tưởng chừng chỉ liên quan đến tinh thần, nhưng thực tế từ đó là có thể tạo ra tài sản vật chất cực kỳ bền vững. Vì theo nhân quả, những nhân tốt đẹp trên sẽ mang lại
hoa thơm quả ngọt mà không phải ai dễ có được. Vậy nên ai có đủ 7 loại tài sản này được xem là người giàu có, đúng với những gì Đức Phật đã từng nói. Này các tỳ kheo, đấy gọi là 7 tài sản. Ai có được những tài sản này thì được gọi là không nghèo khổ. Nhìn chung, tài sản trên thế gian này chỉ mới là một khía cạnh nhỏ. Điều quan trọng hơn là cố gắng có được 7 tài sản: tính, giới, tàm, quý, văn, thí và tuệ. Chúng không chỉ là thứ tài sản làm giàu, làm đẹp cho những con người có tâm cao thượng, mà đó còn là thứ tài sản giúp cho con người vươn tới phẩm vị thánh hiền. Đây là 7 thứ tài sản tồn tại mãi mãi, trừ khi chúng ta hủy hoại nó, khi chúng ta không còn niềm tin, sống không có đạo đức, không biết xấu hổ, hổ thẹn khi làm điều lỗi lầm, không còn tinh tấn học hỏi, sống tham lam ích kỷ. Đức Phật chỉ rõ 6 điềm lành mà người bệnh tốt sở hữu. Chúng ta hãy kiểm tra xem mình có hay không nhé. Thưa quý Phật tử và các bạn, dưới góc nhìn của Phật giáo, số phận của mỗi con người được hình thành từ nhân quả luân hồi. Người mang vận tốt hay xấu đều có dấu hiệu nhận biết riêng. Người có vận mệnh tốt thì sẽ sở hữu những điềm lành trên người. Điềm lành này không phải là thứ gì đó quá ghê gớm, quyền bí, mà nó được toát ra từ phong thái, tinh thần và thể chất. Hãy cùng lắng nghe lời Phật dạy về đặc điểm của người có mệnh tốt, để xem chúng ta có vận tốt hay không thông qua những đặc điểm sau. Thứ nhất là có xu hướng đối xử công bằng với tất cả mọi người. Phật luôn nhắc nhở rằng đối xử công bằng với tất cả mọi người, không phân biệt tuổi tác, giàu nghèo, tôn giáo, giới tính, thì được xem là một giá trị đạo đức cốt lõi. Điều này cần được rèn luyện và duy trì thường xuyên trong cuộc sống hàng ngày. Không được vì bất cứ lý do gì mà có cử chỉ hành động bất công, thiếu tôn trọng người khác. Ai cũng có quyền được đối xử công bằng, được nhận tình yêu thương của mọi người. Những hành động phân biệt đối xử, dìm người này để nâng người kia lên, có thể biến một con người từ lương thiện trở thành xấu xa. Và ngược lại, khi ta đối xử công bằng thì sẽ giúp người khác tự tin, có động lực hơn. Đối xử công bằng được coi là một trong những điềm lành của người có vận tốt. Sở hữu điều này, con người luôn được yêu quý, gặp nhiều may mắn, thuận lợi trong cuộc sống, vừa tạo ra điều tốt đẹp, lại vừa có thể thu hút phước lành về mình. Thứ hai là giàu lòng từ bi hỷ xả. Vận tốt của con người còn được thể hiện ở lòng từ bi hỷ xả, biết đồng cảm, thấu hiểu với nỗi niềm của người khác, từ đó chia sẻ và giúp đỡ họ vượt qua khó khăn. Những người sở hữu điềm lành này còn rèn luyện cho mình sự kiên nhẫn và nhìn đời với cái nhìn khách quan, đánh giá một sự vật, sự việc không chỉ dựa trên bản chất vấn đề mà còn nhìn nhận yếu tố ngoại cảnh để đưa ra cái nhìn công tâm nhất, đúng đắn nhất. Bên cạnh đó, cần phải biết kiềm chế bản thân, hài lòng với những điều mình đang có, chấp nhận những thứ đang nằm trong tầm tay, chứ không mộng tưởng điều xa xôi, mơ hồ. Không vì ham muốn của bản thân mà bất chấp tất cả, làm tổn hại đến những người xung quanh. Một người biết từ bi hỷ xả
không chỉ có được sự bình yên trong tâm hồn, mà còn bước qua được những cám dỗ, nguy cơ xấu. Cuộc sống trở nên ý nghĩa và tươi đẹp hơn rất nhiều khi biết hài lòng và biết yêu thương mọi người. Thứ ba, với bản thân thì khiêm tốn, với người khác thì tôn trọng. Càng khoe khoang điều gì thì càng sớm mất đi điều đó. Do vậy, ai cũng cần học cách khiêm tốn để gìn giữ phước báu của mình. Sự khiêm tốn giúp cho bản thân hiểu được mình là ai, giới hạn của bản thân ở đâu, từ đó không còn kiêu căng, ngạo mạn nữa. Luôn có mình là một hạt cát nhỏ bé, cần được học hỏi, rèn luyện mỗi ngày để trưởng thành và giỏi giang hơn. Những người như vậy thường được kính nể và tôn trọng, được hỗ trợ để thành công trong cuộc sống. Với bản thân thì cần khiêm tốn, với người khác thì cần dành cho họ sự tôn trọng. Đây chính là điềm lành thường xuất hiện ở người có vận tốt, giúp họ nhận được rất nhiều may mắn và phúc khí. Ai cũng xứng đáng được nhận những lời chào hỏi tử tế, lời động viên thật tâm đến từ người khác. Sự tôn trọng là điều cốt lõi để duy trì mọi mối quan hệ, và cũng là thước đo cho đạo đức của con người. Tôn trọng người khác cũng là cách để nhận lại sự tôn trọng về mình. Đây là điều mà Phật rất khuyến khích và răn dạy con người làm theo. Thực hiện được lâu dài bền bỉ thì chắc chắn sẽ nhận được sự yêu mến, coi trọng của người đời. Đi đâu, làm gì cũng gặp được quý nhân giúp đỡ phù trợ. Thứ tư là có xu hướng thông minh sáng dạ. Người có trí tuệ hanh thông, nhanh nhẹn sẽ có thể nhanh chóng phân biệt được đúng sai, nhìn thấu cám dỗ để tránh xa, nhìn được cơ hội để tận dụng, không chỉ giúp cho bản thân mà còn giúp được những người xung quanh nữa. Trí thông minh giúp cho con người biết làm gì để đạt được mục đích, giúp bản thân hài lòng, hạnh phúc. Dù có ở thời đại nào đi chăng nữa thì những người giỏi giang cũng được coi trọng và làm nên nhiều việc lớn. Sở hữu điềm lành này, con người luôn cảm thấy hài lòng với số phận của mình, gặt hái được nhiều thành công, thành tựu trong cuộc sống, trở thành chỗ dựa vững chãi, là niềm tự hào của người thân trong gia đình. Thứ năm là có cơ thể khỏe mạnh, sức khỏe dồi dào. Còn gì sung sướng hơn khi có một cơ thể khỏe mạnh, không đau ốm, bệnh tật. Đến một lúc nào đó, người ta không còn so sánh tài sản, tuổi tác, mà sẽ so sánh sức khỏe để biết ai hạnh phúc hơn. Người có vận mệnh tốt sẽ sở hữu cơ thể khỏe mạnh, cường tráng, làm được nhiều việc quan trọng nhờ vào thể chất của bản thân. Phật Pháp cũng tin rằng, người có sức khỏe tốt thì mới có sức để tu tập giác ngộ. Càng tu tập tốt thì lại càng bình yên và hạnh phúc, biết yêu thương và nhận được nhiều yêu thương. Hãy ăn uống lành mạnh, rèn luyện thể dục thể thao mỗi ngày để xây dựng cho mình nền tảng thể chất vững chắc. Có sức khỏe thì muốn làm gì cũng được, còn khi ốm yếu thì chỉ thấy cuộc đời này đầy rẫy đau khổ, u ám mà thôi. Thứ sáu là có khí chất giàu sang, có tiềm lực kinh tế. Người có vận mệnh tốt còn thể hiện ở khí chất giàu sang và tiềm lực kinh tế vững vàng. Khi có đời sống vật chất đầy đủ, ta mới có thể nghĩ đến việc đi từ thiện
giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, làm đẹp cho đời. Phật luôn khuyến khích con người sử dụng tiền đúng cách, đúng mục đích, không vì dòng xoáy của đồng tiền mà trở thành người mưu mô, lương lẹo, tham lam, đánh mất bản thân mình. Tiền bạc không phải là mục đích của cuộc sống, mà chỉ là phương tiện giúp con người có được hạnh phúc, tìm được sự bình yên trong tâm hồn. Nếu cứ mãi nghĩ về gánh nặng cơm áo gạo tiền, thì con người rất dễ bị sa ngã, làm những điều bất lương để kiếm tiền. Làm ăn chân chính, biết tiết kiệm, không ngừng học hỏi để gia tăng thu nhập. Đừng kiếm tiền phi pháp, bất chấp đúng sai. Bởi những đồng tiền được tạo ra từ chính mồ hôi, công sức của bản thân thì mới bền vững và đáng quý. Sự thanh tịnh của tư cách đạo đức dựa trên 3 nhân tố chánh ngữ, chánh nghiệp và chánh mạng ở trước, nhóm giới, làm nền tảng cho phần tiếp theo của con đường tu tập. Phần định, Samadhikhanda, nhóm định. Giai đoạn thực tập đang được nêu ra tiến hành từ sự giữ gìn về mặt đạo đức đến cách trực tiếp rèn luyện tinh thần, gồm có 3 nhân tố chánh tinh tấn, chánh niệm và chánh định. Chánh định lấy tên từ mục tiêu mà nó muốn đạt đến. Năng lực của sự tập trung chú ý liên tục, sự cần thiết của nó như cột trụ cho trí tuệ minh sát. Trí tuệ là phương tiện chính để giải thoát, nhưng sự quan sát thâm sâu mà nó đạt được chỉ có thể mở ra khi tâm trí đã được định tĩnh và tập trung. Chánh định làm cho tâm được định bằng cách tâm tập trung và không bị phân tán, hợp nhất trên một đề mục thiền định thích hợp. Tuy nhiên, để làm được như vậy, chánh định cần sự trợ giúp của 2 nhân tố, chánh tinh tấn và chánh niệm. Chánh tinh tấn cung cấp nghị lực cần có cho sự thực hành, và chánh niệm cung cấp sự tập trung liên tục cho quan sát. Các nhà chú giải minh họa sự tùy thuộc lẫn nhau của 3 nhân tố trong nhóm định bằng một so sánh đơn giản. 3 cậu con trai vào chơi ở một công viên. Trong khi đi dạo, chúng thấy trên ngọn cây có đầy hoa và định leo lên hái. Nhưng hoa cao quá tầm tay, ngay cả với cậu cao nhất. Cậu thứ hai cúi xuống cho cậu thứ nhất nhờ cái lưng của mình. Cậu thứ nhất leo lên lưng của cậu thứ hai, nhưng còn e ngại không dám hái hoa vì sợ ngã. Cậu thứ ba đến gần, đưa vai mình giúp vào. Cậu thứ nhất đứng trên lưng của cậu thứ hai và dựa vào vai của cậu thứ ba, với lên và hái được hoa. Trong ví dụ trên, cậu con trai cao nhất hái hoa đại diện cho chánh định với chức năng tập trung tâm. Nhưng để tâm tập trung tâm, chánh định cần có sự hỗ trợ nghị lực do chánh tinh tấn cung cấp. Giống như cậu thứ hai giúp cái lưng, chánh định cũng cần phải có sự nhận biết tập trung của chánh niệm. Giống như cậu thứ ba cho nhờ cái vai. Khi chánh định tiếp nhận sự hỗ trợ này, được tăng cường sức mạnh nhờ chánh tinh tấn và thăng bằng nhờ chánh niệm. Nó có thể gom những ý nghĩ phân tán lại và gắn chặt tâm vững chắc trên đề mục thiền định của nó. Tinh tấn, Viraya, là một tâm sở, Cetasika, người dịch, làm nền cho chánh tinh tấn có thể xuất hiện trong hình thức thiện hay bất thiện. Tâm sở này một mặt cung cấp năng lượng cho khát vọng, gây sự, bạo lực
và tham vọng, nhưng mặt khác cung cấp rộng lượng, khắc kỷ, tử tế, định tĩnh và thông cảm với tha nhân. Sự cố gắng của chánh tinh tấn là một hình thức của nghị lực thiện, nhưng đặc trưng hơn. Nó là nghị lực thuộc các thiện pháp của tâm thức, hướng thẳng đến giải thoát khỏi đau khổ. Câu nói thật rõ vừa rồi cực kỳ quan trọng, để cho nghị lực thiện trở thành sự hỗ trợ trên con đường tu tập. Nó phải được hướng dẫn bởi chánh kiến và chánh tư duy, cùng hoạt động chung với các nhân tố thánh đạo khác. Nếu không, cũng như nghị lực của tâm thiện bình thường, nó chỉ đem lại sự tích lũy phước báo dị thục trong vòng sinh tử, không đem lại sự giải thoát ra khỏi luân hồi. Rất nhiều lần, Đức Phật nhấn mạnh sự cần thiết của tinh tấn, siêng năng, nỗ lực và kiên trì không bao giờ chán nản. Tại sao tinh tấn rất quan trọng như vậy? Bởi vì mỗi người phải tự giải thoát cho chính mình. Đức Phật làm những gì Ngài có thể làm bằng cách chỉ ra cho chúng ta con đường giải thoát. Phần còn lại liên quan đến việc thực hành con đường tu tập, một việc đòi hỏi nhiều tinh tấn. Tinh tấn này được dùng vào việc tu tập tâm, tức là chủ đích của tất cả con đường tu tập. Khởi điểm sự tu tập với tâm phiền não, đau khổ và dối trá, nhưng mục tiêu là đạt đến tâm giải thoát, thanh tịnh và được chiếu sáng bởi trí tuệ. Tinh tấn không ngừng là nhân tố ở giữa chuyển hóa tâm phiền não trở thành tâm giải thoát. Sự việc tự mình tu tập không phải dễ. Không ai tu tập thế cho chúng ta, ngoại trừ chính mình. Nhưng không phải không thể làm được. Đức Phật và những đệ tử đạt được kết quả tu tập của các ngài cho chúng ta thấy bằng chứng sống động là sự tu tập không nằm ngoài tầm tay của chúng ta. Các ngài cũng bảo đảm với chúng ta rằng bất cứ người nào đi theo con đường bát chánh đều đạt được mục tiêu như nhau. Nhưng điều cần phải có là tinh tấn, quyết tâm tu tập. Tôi sẽ không từ bỏ sự tinh tấn cho đến khi đạt đến những gì có thể đạt được bằng sự trì chí kiên cường, nghị lực và cố gắng của con người. Theo tính chất tác động theo tiến trình của tâm, chánh tinh tấn được chia thành 4 chánh cần. 1. Không cho phát sinh những pháp bất thiện chưa sinh. 2. Từ bỏ những pháp bất thiện đang có. 3. Làm phát sinh những pháp thiện chưa sinh. 4. Duy trì và thành tựu những pháp thiện đang có. Những pháp bất thiện, akusala dhamma, là những phiền não và những tư tưởng, cảm xúc và ý định xuất phát từ chúng, dù cho hiện ra bằng hành động hay nằm yên bên trong. Những pháp thiện, kusala dhamma, là những trạng thái của tâm không bị nhiễm ô bởi phiền não, nhất là những pháp thiện dẫn đến giải thoát. Với mỗi loại tâm này, chúng ta phải làm 2 việc. Đối với tâm bất thiện, chúng ta phải ngăn ngừa những phiền não còn ngủ yên, không cho chúng xuất hiện và trục xuất những phiền não đang xuất hiện. Đối với tâm thiện, trước hết chúng ta phải phát triển những nhân tố giải thoát chưa được phát triển. Sau đó liên tục phát triển chúng đến độ thuần thục. Từ đây chúng ta sẽ tìm hiểu mỗi phần trong 4 phần của chánh tinh tấn. Đặc biệt lưu ý đến lĩnh vực ứng dụng đem lại lợi ích nhiều nhất. Đó là sự tu tập tâm bằng hành thiện. 1. Không cho phát sinh những pháp bất thiện chưa sinh.
Ở đây, người Phật tử vận dụng ý chí của mình không cho phát sinh điều ác, những pháp bất thiện chưa sinh. Vì ấy thực hiện sự nỗ lực, thúc đẩy sự tinh tấn, khơi động sinh lực của mình, tận dụng tâm trí và cố gắng hết sức. Phần thứ nhất của chánh tinh tấn nhằm mục đích chế ngự những pháp bất thiện, những trạng thái của tâm bị nhiễm ô bởi phiền não. Về mặt làm cản trở cho thiền định, các phiền não thường có mặt trong một nhóm gồm 5 thành phần được gọi là 5 triền cái. Panchani Varana, ái dục, sân hận, hôn trầm thùy miên, trạo cử hối quá và nghi. Chúng có tên triền cái bởi vì ngăn chặn con đường giải thoát, phát triển và che mờ cả tâm trí. Ngăn cản sự định tĩnh và minh sát là hai phương tiện quan trọng nhất cho sự tiến bộ trong tu tập. Hai triền cái đầu tiên, ái dục và sân hận, mạnh nhất trong nhóm này, là hai rào cản ghê gớm nhất ngăn chặn sự tiến bộ về thiền tập, đại diện riêng biệt cho hai ác pháp căn bản là tham và sân. Ba triền cái kia ít tai hại hơn nhưng vẫn gây trở ngại, là chi phần của si mê vọng tưởng, thường đi chung với những phiền não khác. Ái dục được giải nghĩa theo hai cách. Đôi khi hiểu trong nghĩa hẹp, nó là sự thèm khát lạc thú của 5 giác quan. Đó là những lạc thú của sắc trần, thanh trần, hương trần, vị trần và xúc trần. Đôi khi cách giải nghĩa rộng hơn, bao gồm sự thèm khát đủ mọi hình thức như là lạc thú của giác quan, giàu có, quyền lực, địa vị, danh vọng, hay bất cứ những gì mà nó có thể làm chúng ta thích thú. Triền cái thứ hai, ác ý, danh từ đồng nghĩa với sân hận. Nó bao gồm căm thù, tức giận, oán hận, ghét bỏ dưới nhiều hình thức, hoặc đối với người khác, với chính mình, với đối tượng hay với hoàn cảnh. Triền cái thứ ba, hôn trầm và thùy miên, là sự kết nối hai nhân tố này với nhau, với một đặc tính chung là trạng thái tinh thần không sáng suốt. Một là hôn trầm, thina, hiển lộ như sự trì trệ của tinh thần. Trạng thái kia là thùy miên, mida, dạng như tinh thần suy sụp, tâm trí chán nản hay nghiêng nhiều về buồn ngủ. Hoàn toàn ngược lại ở trên là triền cái thứ tư, trạo cử và hối quá. Triền cái này cũng là một hỗn hợp với hai thành phần có đặc tính chung là không yên tâm. Trạo cử, uddhacca, là bị bối rối hay kích động, làm cho tâm trí thay đổi từ ý tưởng này qua ý tưởng khác một cách nhanh chóng và hỗn loạn. Hối quá, kukucha, là hối hận về những lỗi lầm trong quá khứ và lo lắng về những hậu quả trái ý có thể xảy ra từ lỗi lầm. Triền cái thứ năm, nghi, có nghĩa là luôn luôn do dự và thiếu kiên quyết. Nó không phải là sự tìm hiểu của sự nhận xét bằng hiểu biết, một thái độ được Đức Phật khuyến khích, nhưng là sự bất lực thường xuyên, không dám dấn thân vào hành trình tu tập tâm linh đúng lúc, tại vì liên tục phân vân về Đức Phật, giáo pháp và thánh đạo của Ngài. Chánh cần thứ nhất là phải chú trọng nỗ lực ngăn ngừa, không cho phát sinh những triền cái chưa sinh. Đây còn được gọi là nỗ lực kiềm chế, Samvarabhadana. Sự cố gắng kiềm chế sự cản trở của triền cái hết sức trọng yếu ngay từ lúc bắt đầu thiền tập và cả quá trình phát huy chánh định. Bởi vì khi triền cái phát sinh,
chúng làm phân tán sự tập trung và làm che mờ năng lực của tỉnh thức, làm mất đi sự tĩnh lặng và sáng suốt. Những triền cái này không đến từ bên ngoài, mà ở trong nội tâm. Chúng xuất hiện từ sự tác động của những phiền não tùy miên, anusaya, người dịch, tương ứng đang nằm sâu trong dòng chảy của tâm thức, chờ cơ hội xuất hiện lại. Thông thường, những gì làm cho triền cái phát sinh là từ những nhận thức do giác quan thu nhận. Cơ thể của chúng ta được trang bị với 5 giác quan, mà mỗi giác quan thu nhận được những loại dữ kiện đặc thù cho riêng nó. Hình dạng cho mắt, âm thanh cho tai, mùi cho mũi, vị cho lưỡi, những vật hữu hình cho cơ thể. Đối tượng của nhận thức không ngừng tác động trên các giác quan. Các giác quan chuyển những thông tin chúng nhận được về tâm. Ở đó thông tin được xử lý, đánh giá và được chấp thuận thành đáp án thích hợp. Nhưng tâm có thể xử lý những thông tin mà nó nhận được bằng nhiều cách khác nhau. Trước tiên, nó bị chi phối theo cách mà nó chú ý đến chúng. Khi tâm chẳng tập trung, không như lý tác ý, Ayoniso Manasikara, về các dữ liệu đi vào, thì đối tượng nhận thức có khuynh hướng khơi động những pháp bất thiện. Chúng làm như vậy hoặc trực tiếp bằng sự tác động ngay khi nhận thức, hay gián tiếp bằng cách cất giữ những gì đã ghi nhận để sau này có thể phát triển thành đối tượng của những suy nghĩ, tưởng tượng và mơ tưởng bị nhiễm ô hóa. Theo quy luật chung, phiền não bị kích động tương ứng với đối tượng. Đối tượng gây hấp dẫn kích thích ham muốn. Đối tượng gây khó chịu kích thích tức giận. Và đối tượng không được biết rõ kích thích những phiền não liên quan tới say mê. Khi các giác quan tiếp thu đối tượng, sự nhận thức không được kiểm soát sẽ làm khơi dậy những phiền não ngủ ngầm. Những gì cần phải có để ngăn ngừa chúng trỗi dậy là sự kiểm soát các giác quan. Vì thế, Đức Phật dạy về những giới luật để ngăn chặn, kiểm soát những triền cái. Sự tu tập này gọi là canh giữ mỗi giác quan. Indriya Samvara, phòng hộ căn môn. Khi nhận thức hình dạng với mắt, âm thanh với tai, mùi với mũi, vị với lưỡi, xúc trần với thân hay pháp trần với ý căn, vị ấy không nắm giữ tướng chung hay tướng riêng. Vị ấy cố gắng ngăn chặn những gì mà từ đó điều ác, pháp bất thiện, tham dục, đau khổ sẽ phát sinh nếu không chế ngự các giác quan. Vì vậy, vị ấy canh giữ, kiềm chế các giác quan. Kiềm chế giác quan không có nghĩa là từ bỏ tri giác, ẩn vào nơi hoàn toàn, cách biệt với thế giới của giác quan. Điều này không thể làm được. Nếu như có thể thực hiện được, thì cũng không giải quyết được vấn đề chính. Bởi vì phiền não nằm trong tâm, không ở trong cơ năng của các giác quan hay từ đối tượng. Giải pháp kiểm soát các giác quan được nói gọn bằng câu: không được nắm giữ tướng chung hay tướng riêng. Tướng chung, nimitta, là hình dạng tổng quát của đối tượng. Khi hình dạng này bị nắm giữ, sẽ trở thành cơ sở cho những ý nghĩ bị nhiễm ô. Những tướng riêng, anupansana, là những nét chi tiết đặc biệt đáng chú ý. Nếu giác quan không được kiểm soát, thì tâm sẽ mặc sức lang thang qua khắp các đối tượng của giác quan. Đầu tiên, tâm bám lấy tướng chung. Điều này hợp tác với phiền não đi vào hoạt động. Rồi thì nó tìm kiếm những tướng riêng
để tạo cơ hội cho các phiền não sinh sôi nảy nở và phát triển. Kiềm chế các giác quan cần phải có chánh niệm và hiểu biết rõ ràng khi chúng ta đang tiếp xúc với các đối tượng của giác quan. Nhận thức của các giác quan xuất hiện hàng loạt như một chuỗi gồm những nhận thức rất ngắn nối tiếp nhau, mà mỗi phần nhận thức đều có nhiệm vụ riêng của nó. Những giai đoạn đầu của chuỗi nhận thức hoạt động như những chức năng tự động. Trước tiên, tâm hướng về đối tượng, rồi nắm lấy, tiếp thu, suy xét, và rồi nhận biết đối tượng. Ngay sau sự nhận biết ấy là giai đoạn phát sinh sự nhận định tùy theo sở thích về đối tượng, dẫn đến sự chọn lựa phản ứng. Khi không có chánh niệm, những phiền não tiềm ẩn sẽ tranh nhau tìm cơ hội để xuất hiện, làm động cơ thúc đẩy cho sự nhận định sai lầm. Khi ấy chúng ta sẽ nắm lấy tướng chung của đối tượng, tìm kiếm những tướng riêng của nó, và từ đó tạo cơ hội cho phiền não. Vì tham dục, một người sẽ trở nên mê muội với đối tượng họ yêu mến. Vì thù ghét, một người sẽ khước từ đối tượng họ không thích. Như một người có năng lực, với sự tiếp xúc của giác quan, họ chặn ngay sự manh nha của phiền não ngay trên tiến trình nhận thức trước khi nó có thể tiến đến những giai đoạn khơi dậy phiền não tiềm ẩn. Chánh niệm ngăn giữ các triền cái trong sự kiểm soát bằng cách giữ tâm nhận thức đối tượng một cách trung thực. Tâm gắn bó với tỉnh giác khi nhận thức, không cho tâm bị thêm thắt những dữ kiện từ những ý tưởng do tham, sân, si sinh ra. Rồi thì, dưới sự hướng dẫn của tỉnh giác sáng suốt này, tâm trí có thể tiếp tục nhận thức đối tượng như nó đang là, không còn bị dẫn đi lạc hướng. 2. Từ bỏ những pháp bất thiện đang có. Ở đây, người Phật tử vận dụng ý chí của mình để chiến thắng những điều xấu ác. Những pháp bất thiện đang có bằng cách cố gắng, phát động nghị lực, tận dụng hết tâm trí và chống lại chúng. Mặc dầu đã có sự cố gắng kiềm chế các giác quan, nhưng phiền não vẫn có thể xuất hiện. Chúng nổi lên từ đáy dòng chảy của tâm thức, từ những tầng trầm tích phiền não bị chôn vùi chất chứa trong quá khứ, cô đọng lại thành những tư tưởng và tình cảm bất thiện. Khi tình trạng này xảy ra, chúng ta cần phải có sự cố gắng mới, tinh tấn từ bỏ những pháp bất thiện đang phát sinh, được gọi là tinh tấn từ bỏ. Pahanabadana, tinh tấn đoạn trừ. Vì ấy không giữ lại bất cứ ý tưởng nào về dục vọng của giác quan, sân hận hay tàn hại, hay bất cứ tâm ác hay pháp bất thiện nào khác đang xuất hiện. Vì ấy từ bỏ, xua đuổi, tiêu diệt, làm cho chúng biến mất. Như một thầy thuốc giỏi, có nhiều loại thuốc khác nhau cho các bệnh khác nhau. Đức Phật có những loại thuốc giải độc khác nhau cho những triền cái khác nhau. Một số thuốc dùng giống nhau cho tất cả, một số thuốc khác nhắm vào loại triền cái đặc thù nào đó. Trong một bài pháp quan trọng, Đức Phật giảng giải 5 kỹ thuật trục xuất những ý nghĩ làm loạn tâm. Kỹ thuật thứ nhất là trục xuất ý nghĩ bất thiện bằng một ý nghĩ thiện hoàn toàn ngược lại, giống như người thợ mộc dùng một trụ mới để loại bỏ trụ cũ ra. Trong 5 triền cái, mỗi loại đều có một phương pháp loại trừ đặc biệt. Một loạt các phương pháp thiện tập được đặt ra để làm suy yếu và loại trừ chúng.
Các phương pháp này có thể thay đổi sự áp dụng khi một triền cái nào đó xuất hiện, làm gián đoạn sự thiền tập trên đề mục chính. Phương pháp có thể trở thành chủ đề chính, dùng để chống lại loại phiền não xuất hiện nhiều lần, xem như một sự trở ngại liên tục cho sự hành thiền. Nhưng để cho phương thức giải độc này được hiệu quả trong vai trò đầu tiên của nó, như một đòi hỏi thích hợp tạm thời cần có để đối phó với sự bộc phát của một triền cái, tốt nhất chúng ta nên có một số hiểu biết đúng về nó và dùng nó như một đối tượng chính cho thiền quán, ít ra trong vài giai đoạn ngắn. Đối với tham dục, phương pháp đối trị thông dụng là hành thiền về vô thường trên đối tượng, người dịch. Phương pháp này xô ngã cột trụ chống đỡ vững chắc cho thủ. Sự tin tưởng tuyệt đối rằng các đối tượng của thủ là chắc chắn và vững bền. Đối với loại dục thủ mang hình thức rõ ràng về nhục dục, liều thuốc giải độc mạnh nhất là sự suy niệm về những chất bất tịnh của thân thể. Chủ đề này sẽ được phân tích rộng hơn trong chương sau. B. Sân hận sẽ gặp phương pháp đối trị thích hợp là thiền niệm tâm từ, metta. Tâm từ sẽ trục xuất tất cả sự có mặt của hận thù và tức giận bằng cách tỏ rộng ước muốn vị tha, nguyện cho tất cả chúng sinh được bình an và hạnh phúc. C. Để xua tan hôn trầm và thùy miên, cần phải có tinh tấn đặc biệt để phát động nghị lực bằng nhiều cách như: hình dung một quả cầu sáng chói, đứng dậy và khởi động thiền hành trong một lúc, suy niệm về sự chết, hay chỉ đơn giản là quyết tâm tiếp tục cố gắng. D. Đối với trạo cử và hối quá, cách chống lại hiệu quả nhất là đưa tâm hướng đến một đối tượng đơn giản để cho tâm được yên tĩnh. Phương pháp này thường được giới thiệu là niệm hơi thở, chú ý đến hơi hít vào và hơi thở ra. E. Trong trường hợp nghi, phương pháp đối trị đặc biệt là sự nghiên cứu, tìm hiểu, đặt câu hỏi và tư duy lời Phật dạy cho đến khi hiểu chính xác những vấn đề chưa rõ. Trong 5 kỹ thuật đối trị loạn tâm ở trên, kỹ thuật thứ nhất để trục xuất những triền cái cần phải kết hợp mỗi một triền cái với từng phương thức đối trị nó. 4 kỹ thuật còn lại dùng cách thức tổng quát. Kỹ thuật thứ hai tận dụng sức mạnh của xấu hổ, hiri, tạm, và kinh sợ về mặt đạo đức, ottaba, quý, để từ bỏ ý nghĩ xấu. Chúng ta nghĩ rằng ý tưởng này đáng ghê tởm và đê tiện, hay cân nhắc về những hậu quả không tốt của nó, cho đến khi nội tâm phát sinh sự kinh sợ xua đuổi ý nghĩ xấu ấy đi. Kỹ thuật thứ ba là không chú ý đến. Khi một ý tưởng bất thiện xuất hiện và kích động sự chú ý, thay vì tiếp nhận nó, chúng ta tuyệt đối không ghi nhận nó bằng cách chú ý đến chỗ khác, giống như nhắm mắt lại hay nhìn nơi khác để không thấy cảnh không thích. Kỹ thuật thứ tư dùng cách ngược lại. Thay vì quay đi không nghĩ đến ý tưởng xấu, chúng ta đối mặt nhìn thẳng vào nó như một đối tượng, xem xét kỹ lưỡng những nét đặc biệt của nó và tìm hiểu nguồn gốc của nó. Khi làm xong những nhận xét này, ý tưởng xấu sẽ dừng lại và cuối cùng biến mất. Ý nghĩ bất thiện giống như kẻ ăn trộm. Nó chỉ gây phiền phức khi hoạt động của nó được che giấu, nhưng khi bị giám sát thì nó chịu phục tùng.
Kỹ thuật thứ 5 chỉ được dùng như biện pháp cuối cùng là khống chế. Cố hết sức kiềm chế ý tưởng bất thiện bằng năng lực của ý chí, như một người mạnh vật ngã người yếu xuống đất và đè giữ lại bằng sức nặng của mình. Đức Phật dạy người nào áp dụng 5 kỹ thuật này một cách khéo léo và thận trọng sẽ làm chủ tất cả những hoạt động của ý nghĩ. Họ không còn là nô lệ của tâm mà trở thành chủ của nó. Họ có thể nghĩ đến những ý tưởng nào mà họ muốn và cũng sẽ không nghĩ đến những ý tưởng nào mà họ không muốn. Ngay cả đôi khi một vài ý nghĩ bất thiện xuất hiện, họ có thể trục xuất chúng ngay tức thì, như các giọt nước biến thành hơi ngay khi bị rơi vào cái chảo nóng đỏ. 3. Làm phát sinh những thiện pháp chưa sinh. Ở đây, người Phật tử vận dụng ý chí của mình làm phát sinh những thiện pháp chưa sinh bằng cách nỗ lực, kích động nghị lực, tận dụng hết tâm trí và cố gắng. Cùng lúc diệt trừ những phiền não, chánh tinh tấn cũng có nhiệm vụ tu dưỡng những pháp thiện của tâm. Việc này bao gồm 2 phần việc: phát sinh những pháp thiện chưa sinh và làm cho thành tựu những pháp thiện đã sinh. Phần việc thứ nhất còn được biết là tinh tấn phát triển, Bhavanapana. Tuy rằng những pháp thiện đã được phát triển, nhưng có thể xếp thành từng nhóm theo nhiều cách khác nhau, chỉ và quán, 4 cách thành lập chánh niệm, 8 nhân tố của con đường tu tập, vân vân. Đức Phật đặc biệt nhấn mạnh một nhóm, gọi là 7 nhân tố giác ngộ: Satta Bosanga, thất giác chi, niệm, trạch pháp, tinh tấn, hỷ, khinh an, định và xả. Như vậy, vị ấy phát triển những nhân tố giác ngộ, sống viễn ly, không còn lệ thuộc gì cả, diệt tận phiền não, và cuối cùng là giải thoát. Những nhân tố giác ngộ là niệm, trạch pháp, tinh tấn, hỷ, khinh an, định và xả. 7 pháp trên kết hợp thành một nhóm như những nhân tố giác ngộ, vì chúng vừa dẫn đến giác ngộ và vừa hợp thành giác ngộ. Trong những giai đoạn bắt đầu của con đường tu tập, chúng dọn đường cho sự nhận thức cao thượng. Vào giai đoạn cuối, chúng vẫn là thành phần giác ngộ, thể nghiệm của sự giác ngộ. Hiểu biết chính xác và trọn vẹn chỉ là sự hợp thành của 7 thành tố này làm việc cùng nhau để bẻ gãy tất cả xiềng xích phiền não, và cuối cùng đem lại sự giải thoát cuối cùng khỏi đau khổ. Con đường đưa đến giác ngộ bắt đầu với niệm giác chi. Chánh niệm làm sạch đối tượng để hiểu thấu được thực tại của sự vật, làm hiển lộ trọn vẹn hiện tượng, pháp hữu phi, người dịch, ngay trong lúc nó đang có mặt, loại bỏ tất cả những bình luận, giải thích và phỏng đoán chủ quan. Khi niệm giác chi quan sát mặt thật tại của hiện tượng, thì trạch pháp giác chi tham gia tìm hiểu đặc tính, tình trạng hoạt động và hậu quả của hiện tượng ấy. Trên căn bản, trong khi niệm giác chi chỉ là sự ghi nhận đơn thuần, thì trạch pháp giác chi là nhân tố chủ động, tích cực nghiên cứu, phân tích và khảo sát cẩn thận các hiện tượng để khám phá những cấu trúc căn bản của chúng. Công việc nghiên cứu của trạch pháp giác chi cần phải có tinh tấn giác chi. Nhân tố thứ 3 là sự giác ngộ, gồm có 3 giai đoạn. Thứ nhất, tinh tấn khởi đầu dùng để xua tan hôn trầm và đẩy mạnh sự nhiệt tâm
làm tiên phong. Khi sự chú tâm Anusati, người dịch, tiến triển, tinh tấn tập hợp năng lượng đưa vào giai đoạn thứ hai, giữ sự chú tâm không cho gián đoạn. Từ đó tinh tấn đẩy mạnh việc tu tập không còn lùi lại. Sau cùng, ở điểm cuối, tinh tấn đạt đến giai đoạn thứ ba, toàn thắng. Nó thúc đẩy sự chú tâm vượt qua khỏi sự ngăn chặn do năng lực của các truyền cái. Khi tinh tấn tăng lên, nhân tố giác ngộ thứ tư trở nên nhanh hơn. Đó là hỷ. Sự hoan hỷ phát sinh từ đề mục thiền định. Hỷ giác chi tuần tự phát triển, đưa đến hoan hỷ cực độ. Từng đợt sống hạnh phúc đi khắp cơ thể. Tâm trí trực sáng với hân hoan làm tăng cường sự nhiệt tâm và tự tin. Mặc dầu những kinh nghiệm này làm cho tinh thần phấn khởi, nhưng vẫn còn một khuyết điểm. Chúng tạo nên kích thích gần như trạo cử. Tuy nhiên, bằng sự tiếp tục thiền tập, thì hỷ sẽ lắng xuống và sự yên tĩnh tỏa khắp báo hiệu cho sự xuất hiện của nhân tố thứ năm, khinh an. Hỷ vẫn còn hiện diện, nhưng lúc này nó đã bình lặng xuống và sự chú tâm vẫn tự tiếp tục trong định tĩnh. Khinh an mang lại sự thành tựu là định. Nhân tố thứ sáu, trạng thái nhất tâm. Sau đó theo sự thâm sâu của định, nhân tố cuối cùng của giác ngộ xuất hiện nổi bật nhất. Đây là xả giác chi, trạng thái tâm điềm tĩnh và ổn định, không còn hai nhược điểm xao động và trì trệ. Khi trì trệ chiếm ưu thế, thì tinh tấn phải được khởi động. Khi xao động chiếm ưu thế thì cần phải kiềm chế. Khi cả hai nhược điểm này đã bị chế ngự, thì việc hành thiền có thể diễn tiến thông suốt, không còn bị trở ngại. Tâm xả ví như người cầm cương chiếc xe ngựa, trong lúc những con ngựa đang chạy với tốc độ đều đặn vững vàng. Không cần thúc giục chúng chạy nhanh hơn hay giữ chậm lại, mà chỉ ngồi thoải mái ngắm phong cảnh đi qua. Xả giác chi có đặc tính như chỉ nhìn. Khi những giác chi kia đã được thăng bằng, thì tâm được ổn định điềm tĩnh, nhìn sự diễn tiến của Pháp. 4. Duy trì và thành tựu những thiện pháp đang có. Ở đây, người Phật tử vận dụng ý chí của mình, duy trì những thiện pháp đang xuất hiện, không cho chúng mất đi, mà làm chúng lớn mạnh, trưởng thành và phát huy đến thành tựu. Vì ấy nỗ lực thúc đẩy nghị lực của mình, tận dụng tâm trí và cố gắng hết sức. Phần cuối này của 4 chánh tinh tấn có mục đích duy trì những thiện pháp đã xuất hiện và đưa chúng đến thành tựu. Nó được gọi là nỗ lực duy trì, Anurakkhanapadana, tinh tấn hộ trì. Có nghĩa là cố gắng giữ vững trong tâm một minh tướng đã xuất hiện trong định. Việc bảo trì minh tướng này làm cho 7 giác chi trở nên ổn định và dần dần phát huy năng lực, cho đến khi chúng đạt đến kết quả là giác ngộ giải thoát. Đây là mục tiêu cao nhất của chánh tinh tấn, bằng nỗ lực của vô số sự tu tập từng phần, để cuối cùng thành tựu mục tiêu này. Chuyện con vẹt. Tiền thân Suka. Khi nào con chim ấy, vân vân. Câu chuyện này khi ở Kỳ Viên, bậc đạo sư kể về một tỷ kheo đã chết vì bội thực. Khi tỷ kheo này chết,
Các tỷ kheo ngồi tại chánh pháp đường bàn luận về sự thất đức của tỷ kheo ấy như sau. Thưa các hiền giả, tỷ kheo có tên như vậy không biết lượng cái bụng của mình, đã ăn quá nhiều nên không tiêu hóa nổi và đã chết. Bậc đạo sư đi đến và hỏi: Này các tỷ kheo, khi các ông ngồi họp ở đây, các ông nói đến chuyện gì? Khi nghe vấn đề trên, Ngài nói: Này các tỷ kheo, không phải chỉ nay mà trước kia cũng vậy. Vì ấy, vì ăn quá nhiều và đã mệnh chung. Rồi bậc đạo sư kể câu chuyện quá khứ. Thuở xưa, khi vua Brahmadatta trị vì ở Ba La Nại, Bồ Tát sanh làm con vẹt ở núi Tuyết. Bồ Tát là vua của vài ngàn con vẹt sống ven biển trên sườn núi Tuyết. Vị vua chim vẹt này sinh một đứa con. Khi nó lớn lên mạnh khỏe, thì mắt Bồ Tát bị suy yếu. Người ta thường nói các con vẹt bay rất nhanh. Do vậy, khi chúng trở về già, thì các con mắt yếu trước. Con của vua chim vẹt để cha mẹ ở lại tổ, còn mình đi kiếm đồ ăn nuôi dưỡng cha mẹ. Một hôm, nó đi tìm mồi, đứng trên đỉnh núi nhìn ra biển, thấy một hòn đảo. Tại đấy có một rừng xoài đầy trái màu vàng. Hôm sau, đến giờ đi tìm đồ ăn, nó bay và hạ xuống rừng xoài, uống nước ngọt của trái xoài, rồi lấy trái xoài chín đem về cho cha mẹ. Bồ Tát ăn trái xoài ấy, biết được vị trái xoài, liền nói: Này con thân, có phải trái xoài chín này ở tại đảo tên như vậy không? Nó trả lời: Thưa cha thân, đúng vậy. Bồ Tát nói: Này con thân, các con vẹt đi đến đảo ấy không bảo vệ mạng sống được lâu dài, con trở nên đi đến hòn đảo ấy nữa. Vẹt con không nghe theo lời cha và vẫn đi đến hòn đảo ấy. Một hôm, sau khi uống nhiều nước ngọt của xoài, nó mang về một trái xoài chín cho cha mẹ. Khi bay về trên mặt biển, thân trở thành mệt mỏi vì mang nặng. Nó buồn ngủ nên vừa ngủ vừa bay, và trái xoài từ mỏ nó rơi xuống. Dần dần nó bỏ con đường về, bay xà xuống mặt nước rồi rơi xuống nước. Một con cá liền bắt nó ăn thịt. Bồ Tát đợi con đã quá giờ mà không thấy nó trở về, biết rằng có lẽ nó đã rơi xuống biển và chết rồi. Kể từ đó, vẹt cha, vẹt mẹ không có đồ ăn, héo mòn rồi chết luôn. Sau khi kể câu chuyện quá khứ xong, bậc đạo sư liền đọc các bài kệ này. Khi nào con chim ấy biết đủ trong ăn uống, chim được thọ mạng dài và nuôi dưỡng cha mẹ. Khi chim ăn quá nhiều, không biết sự tiết độ, tại đấy chim chìm xuống, không còn ai thấy nữa. Do vậy, thật lành thay, tiết độ không tham ăn, không biết lường chìm xuống, biết lường đâu có chìm. Sau khi kể pháp thoại này, bậc đạo sư thuyết giảng sự thật. Cuối bài giảng ấy, nhiều vị đắc quả dự lưu, nhất lai, bất lai, và Ngài nhận diện tiền thân như sau. Lúc bấy giờ, tỳ kheo không tiết độ trong ăn uống là con của vua loài vẹt.
còn vua loài vẹt là ta vậy. Lời Phật dạy về nhân quả báo ứng. Nhân quả trong đạo Phật dạy cho ta phải có trách nhiệm trong từng ý nghĩ, lời nói và hành động. Nếu chúng ta không tin nhân quả, ta sẽ sống vô ý thức, thiếu trách nhiệm, chỉ biết tham lam, ích kỷ để làm tổn thương cho người khác. Nhân quả rất đa dạng và phức tạp. Sự diễn biến từ nhân cho đến quả còn tùy thuộc vào các duyên. Nhân quả có thể báo ứng liền tức khắc. Như chúng ta đang đói, chỉ cần ăn vào một thứ gì đó thì được no. Và kết quả của nó cũng có thể xảy ra ở tương lai gần hoặc xa. Nhân quả ở đời vốn rất chính xác và rõ ràng. Gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Do nhận thức đúng về nhân quả, nên người con Phật luôn thận trọng trong mỗi việc làm, lời nói và suy nghĩ của chính mình. Chỉ cần chúng ta chịu khó quan sát trong hiện tại, ta sẽ dễ dàng nhận ra quả báo trước mắt của những việc làm tốt hay xấu. Suy nghĩ và cảm xúc của con người luôn thay đổi và chịu tác động nhanh chóng bởi các sự kiện xung quanh. Thí dụ, khi nhận được một thông tin tốt đẹp, có lợi cho mình, thì ngay lập tức ta có thái độ hoan hỷ, vui vẻ, lạc quan. Ngược lại, nếu nhận được tin xấu, ngay khi ấy chúng ta sẽ cảm thấy khó chịu, buồn phiền, bực bội và có thể nóng nảy với những người khác. Theo luật nhân quả, thành công hay thất bại đều có nguyên nhân sâu xa của nó. Nếu chúng ta muốn có được nhiều kết quả tốt đẹp, thì phải biết gieo nhân thiện ích, giúp người cứu vật. Trên thế gian này, với nhiều thể chế chính trị và rất nhiều tôn giáo đều lý giải nhân quả theo cách riêng của mình. Đa số đều nghiêng về một đấng tối cao ban phước giáng họa. Tuy nhiên, theo quan điểm của đạo Phật, luật nhân quả báo ứng là nền tảng sống của muôn loài vật. Không ai có thể tách rời luật nhân quả mà có thể tồn tại. Cho nên, Phật giáo đối với nhân quả báo ứng có cái nhìn đầy đủ và thấu triệt. Phật dạy chính chúng ta là chủ nhân của bao điều quả phúc. Mình làm lành thì được hưởng phước tốt đẹp, làm ác thì chịu quả khổ đau. Nói một cách đơn giản và dễ hiểu là nhân quả báo ứng chính là làm thiện thì được quả báo tốt đẹp, còn làm ác, làm điều xấu xa tội lỗi thì bị quả báo khổ đau. Mỗi hành vi xấu ác đều phải chịu ác báo tương xứng với hành vi đó. Vả lại, căn cứ vào những hành vi xấu ác nặng hay nhẹ mà có các quả báo tương xứng khác nhau. Ai làm 10 điều ác, sau khi chết chắc chắn phải thọ khổ trong địa ngục. Còn tạo nghiệp ác nhẹ hơn sẽ bị tái sinh vào loài quỷ đói và các loài súc vật để chịu khổ báo. Sau khi thọ hết tất cả thống khổ trong các đường này rồi, sẽ được chuyển sinh trở lại làm người, mà làm người thấp kém và tiếp tục bị thọ các quả báo xấu còn sót lại. Để cho chúng ta có đủ niềm tin về nhân quả, xin mời tất cả quý vị cùng nghe bài kinh triết lý sâu sắc về tội lỗi bởi gieo nghiệp xấu ác.
Tiến trình diễn biến từ nhân đến quả có thể báo ứng ngay trong hiện tại, mà cũng có thể xảy ra ở tương lai gần hoặc xa. Chỉ cần quan sát trong hiện tại, chúng ta cũng dễ dàng nhận ra quả báo nhãn tiền của những việc làm ác. Một thời, Thế Tôn trú ở Savatthi, tại một khu vườn của ông Sanathabindika. Tại đấy, Thế Tôn gọi các tỳ kheo: "Này các tỳ kheo, có hai loại tội. Thế nào là hai? Tội có kết quả ngay trong hiện tại và tội có kết quả trong đời sau. Thế nào là tội có kết quả ngay trong hiện tại? Này các tỳ kheo, khi thấy nhà vua bắt được kẻ trộm, kẻ vô lại liền áp dụng nhiều hình phạt sai khác. Họ bị đánh bằng roi cho đến bị chặt đầu. Thế vậy liền suy nghĩ, do làm ác nghiệp nên mới bị các hình phạt như vậy. Nghĩ vậy, người ấy sợ hãi tội lỗi trong hiện tại. Và này các tỳ kheo, thế nào là tội có kết quả trong đời sau? Ở đây có người suy xét như nhau. Quả báo dị thục của thân miệng ý ác. Sau khi thân hoại mạng chung, phải sanh vào cõi dữ, ác thú địa ngục. Nghĩ vậy, người ấy sợ hãi tội lỗi trong đời sau. Do vậy, này các tỳ kheo, cần phải học tập như sau. Chúng ta phải sợ hãi đối với tội có kết quả trong hiện tại và đời sau. Chúng ta phải thấy rõ sự nguy hiểm và tránh xa ác tội. Đây là bài kinh Đức Phật nói tại thành Sáp Vệ, nơi khu đất mà trưởng giả cấp cô độc mua để làm tịnh xá. Người học Phật cần phải suy xét và chiêm nghiệm tất cả mọi hiện tượng trong bộ vũ trụ bao la này, từ con người cho đến muôn loài vật, đều chịu sự chi phối của nhân quả. Gieo nhân nào thì gặt quả ấy, như trồng dưa thì được dưa, trồng đậu thì được đậu. Việc làm ác cũng lại như thế. Phật dạy, dù chúng ta có lên núi cao hay là trốn xuống vực thẳm, cũng không thể nào tránh được nghiệp quả khi đủ nhân duyên. Do chúng ta đã tin sâu về nhân quả, nên người học Phật luôn cẩn thận và có sự phán xét trong suy nghĩ, lời nói và hành động của mình. Nhân trộm cướp trong hiện đời sẽ bị quả báo nghèo khổ, tài sản bị người khác chiếm đoạt và tiếp tục chịu quả xấu trong tương lai. Hễ tài vật hoặc đồ dùng của người khác, khi chưa được sự đồng ý của họ mà ta tự lấy dùng hoặc chiếm đoạt, đều thuộc về tội trộm cướp. Tham lam muốn chiếm lấy của người khác để làm của riêng cho mình là do thói quen thâm căn cố đế của những người không tin nhân quả. Tuy nhiên, vì lòng tham mà chúng ta có thể tìm đủ mọi cách lường gạt người khác, là nhân dẫn đến tù tội và nghèo túng, cùng khốn khổ trong hiện tại và mai sau. Có biết bao người đau khổ vì bị mất của, bị lừa đảo mà túng quẫn dẫn đến tự sát. Lại nữa, tiền bạc tài sản vật chất là phương tiện để nuôi sống bản thân và gia đình. Bao nhiêu năm tháng chắc chiêu dành dụm, giờ thì đội nón ra đi. Sự mất mát tài sản làm cho gia đình trở nên thiếu thốn, khó khăn, nghi ngờ lẫn nhau,
có thể dẫn đến đổ vỡ hạnh phúc gia đình mình và người khác. Sự đền trả xứng đáng của quả báo này trước tiên là bị giam cầm, tù tội. Nhiều người bị khinh chê, gia đình ly tán, vợ con khốn khổ, rồi mai sau nghèo cùng vô số kiếp. Và nếu có tiền của thì cũng không thể tự do sử dụng để giúp đỡ người. Chúng ta nên nhớ là của phù dân khó bao giờ tồn tại, bởi sống trên sự đau khổ của người khác. Nhan nhản mỗi ngày, có những vụ lừa đảo, lường gạt trong xã hội mà báo chí thường đăng tải là do lòng tham muốn quá đáng của con người. Con người vì lòng tham lam quá đáng nên mới dễ bị người khác lường gạt. Nhân quả trong thời hiện tại thường được hiểu như một luật thưởng phạt công bình. Ở hiền thì gặp lành, ở ác thì gặp dữ, hoặc gieo gió gặt bão. Bởi thế, có rất nhiều người quá sợ hãi luật nhân quả nên họ không dám làm những điều xấu ác. Vì gieo nhân xấu thì gặt quả ác trong hiện tại và mai sau. Hoặc ngược lại, có rất nhiều người làm phước thật nhiều để mong mai sau thọ hưởng phước báo nhiều hơn. Luật nhân quả theo quan điểm của Phật giáo đúng là gieo nhân nào sẽ gặt quả nấy. Nhưng theo sự hiểu biết của chúng tôi, nó không phải chỉ là luật thưởng phạt bình thường, mà là một luật cần thiết cho nhu cầu đời sống và sự tiến bộ của con người. Đức Phật dạy, ta là Phật đã thành, chúng sinh là Phật sẽ thành. Tất cả mọi người, ai cũng có khả năng thành Phật như nhau, vì ta đã có nhân Phật trong người. Cái gì biết khi thấy, cái gì biết khi nghe. Trong Kinh Pháp Hoa, Đức Phật thọ ký cho các đệ tử sau này ai sẽ thành Phật hiệu gì ở đâu. Như vậy, ta thấy không những đệ tử của Phật sẽ thành Phật, mà tất cả chúng sinh đều sẽ thành Phật. Vì tính bình đẳng dù phải trải qua vô lượng số kiếp về sau. Nhân quả theo ta như bóng với hình. Cuộc sống của chúng ta với đủ mọi sắc thái, tầng lớp, giàu có sang trọng, nghèo khổ bần cùng, hiền lành chất phác, hung dữ ác độc, thông minh hay ngu dốt. Chúng ta có mặt trong cuộc đời là đã ghi tên và được nhận vào Đại học Đường, tức trường đào tạo con người. Bổn phận của học sinh là phải học để nâng cao trình độ hiểu biết về mọi phương diện. Nếu chúng ta lười học, bỏ học, thì ta sẽ trở thành những kẻ ngu dốt, chỉ làm tốn tiền cha mẹ mà chẳng được lợi ích gì. Mục đích chính của việc học là để chúng ta biết cách hoàn thiện chính mình, đến khi bằng Phật mới thôi. Trước tiên, bài học cao quý cần phải hiểu là bài học sống để yêu thương, thương yêu chính mình và mọi người khác. Nhưng chúng ta thương yêu cũng phải biết cách, tức là thương yêu bằng từ bi và trí tuệ. Nhờ vậy, ta không luyến ái, ích kỷ giống như những người thường tình ở thế gian. Chính vì vậy, chúng ta cần phải học thêm bài học hiểu biết để thương yêu bằng tình người trong cuộc sống. Hiểu biết để thương yêu để có hạnh phúc chân thật, nhờ biết cảm thông và tha thứ cho nhau. Hiểu biết ở đây không phải là loại kiến thức thông thường, biết về đời sống kinh tế,
kinh doanh, mua bán, khoa học, kỹ thuật, chính trị, v.v. Có rất nhiều người học giỏi, đậu bằng cấp cao về những chuyên môn nói trên, rồi cuối cùng đi làm kiếm tiền, nuôi sống bản thân và giúp đỡ gia đình, người thân được sống để tồn tại. Sống ở đời, dù giàu hay nghèo, dù sang hay hèn, dù khôn hay dại, dù tốt hay xấu, ai ai cũng muốn được sống sung sướng hạnh phúc. Quả thì ai cũng muốn được tốt đẹp, nhưng mà nhân thì chúng ta không chịu gieo, hoặc đã gieo nhân ác mà cứ muốn quả lành trái ngọt. Thật là vô lý. Chúng ta tìm kiếm hạnh phúc mãi mà không tìm thấy, chỉ thấy toàn phiền muộn, khổ đau. Khổ quá, chúng ta bèn tìm đến các chùa, tìm người cầu chỉ dạy. Đạo Phật dạy gì cho chúng ta? Trước tiên, dạy luật nhân quả, để chúng ta biết làm lành, hướng đến phước tốt đẹp và tránh xa nhân xấu ác, làm tổn hại người khác. Vì gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Ta đau khổ trong tình cảm vì bị người yêu ruồng bỏ. Ta đâu biết rằng trong nhiều kiếp trước mình đã phá hoại hạnh phúc của gia đình người khác, nên bây giờ ta phải chịu hậu quả đau thương. Nguyên nhân đưa đến khổ đau không phải do hoàn cảnh, không phải do người khác, mà chính tự nơi mình đã gây ra. Vì mãi chạy theo vật chất, tham đắm sắc dục, chúng ta lãng quên tâm linh sáng suốt, không tin nhân quả, không học cách sống để yêu thương bằng trái tim hiểu biết. Do đó mà ta phải chìm nổi lên đên trong biển khổ sông mê, không có ngày thôi dứt. Bây giờ có duyên được học lại bài học nhân quả, là ta phải biết yêu thương đùm bọc giúp đỡ lẫn nhau với tấm lòng vô ngã, vị tha. Có nhiều bậc cha mẹ thương con, nhưng không biết cách chỉ dạy con cái, nuông chiều chúng muốn gì được nấy, làm cho nó thêm lười biếng và ỷ lại. Cha mẹ đưa con đến trường, rồi phó mặc cho thầy cô giáo hướng dẫn dạy dỗ. Nhưng trường học thời đại bây giờ, người ta chỉ dạy cho nó bằng cấp, có nghề trong tay, để ra đi làm ăn kiếm sống nuôi gia đình. Nhân quả trong đạo Phật dạy cho ta phải có trách nhiệm trong từng ý nghĩ, lời nói và hành động. Nếu chúng ta không tin nhân quả, ta sẽ sống vô ý thức, thiếu trách nhiệm, chỉ biết tham lam ích kỷ để làm tổn thương người khác. Khi đau răng, chúng ta mới hiểu được nỗi khổ của những kẻ đau răng. Có nhiều người rất khỏe mạnh, chưa bao giờ bị bệnh, nên thấy người khác bệnh thì cho rằng người này dở nên khinh thường. Nhân quả, nghiệp báo tốt xấu sẽ đến sớm hay muộn là tùy theo duyên. Bây giờ ta chưa đau bệnh, nhưng sau này sẽ bệnh rồi, ta sẽ cảm nhận được sự thống khổ của nó, mà có thể cảm thông cho người đã bệnh. Khi hiểu được như vậy, chúng ta sẽ thương mình và người khác. Nhờ đó, nghiệp khổ ngày càng được giảm bớt và tiêu trừ. Nếu chúng ta không hiểu như thế, mà cứ đi chùa để khẩn cầu giáng sinh, mong Phật Bồ Tát gia hộ cho mau hết bệnh, là người chưa có niềm tin sâu sắc về nhân quả. Con người có hai phần, thể xác và tinh thần. Do đó, chúng ta phải biết quay lại chính mình mà sống với tâm Phật sáng suốt, thì mọi bệnh khổ sẽ được tiêu trừ. Sự diễn biến từ nhân đến quả cũng không nhất định.
có thể báo ứng liền trong hiện tại hoặc xảy ra sau một thời gian. Khi làm ác, chúng ta có thể qua mặt được luật pháp, nhưng luật nhân quả sẽ không chừa bất cứ một ai khi nhân duyên chín mùi. Chúng ta chỉ cần quan sát trong hiện tại, sẽ biết rõ ràng quả báo trước mắt của những việc làm ác như trộm cướp, lường gạt, nói lời dối gạt, cờ bạc, hút chích, đàn điếm, lừa tình, trù dập, hãm hại, buôn lậu, móc ngoặt, hối lộ, tham ô, chèn ép người quá đáng, dẫn đến bị bắt, bị truy tố, bị giam cầm tù tội, cho đến tử hình. Chính vì thế, người Phật tử chân chính phải tin sâu nhân quả, nên luôn sợ hãi với quả báo xấu xa, quyết không làm điều gì làm tổn thương đến người khác, tránh xa tội lỗi. Người đã có đủ tín tâm về niềm tin nhân quả sẽ ý thức mà không làm các việc xấu ác. Bởi nhân trộm cướp, lường gạt của người dẫn đến quả báo hiện tại là chịu tù tội và tương lai chịu thiếu thốn, nghèo hèn. Chúng ta hãy sợ hãi quả báo xấu trong đời này để biết cách tránh xa những điều tội lỗi, hay làm các việc thiện ích vì tình người trong cuộc sống. Một người sống tốt, không làm tổn hại ai, một gia đình hoàn thiện về nhân cách đạo đức, thì xã hội sẽ phát triển ổn định một cách bền vững và lâu dài, nhờ ai cũng tin sâu vào nhân quả nghiệp báo. Xưa có một gia đình nọ vì quá nghèo, nên hai mẹ con phải đi ở đợ cho ông phú hộ giàu có trong làng. Người mẹ đã lớn tuổi, vì cuộc sống cơ cực bần hàn nên đã qua đời gần 1 năm. Vào một đêm nọ, người con nằm mộng thấy mẹ về, nói với ông: ngày mai có mưa to, phía sau nhà bếp sẽ có một con gà chết cống vì lạnh. Ông phú hộ sẽ cho con, nhưng con chớ có nên ăn. Mẹ khi còn sống đã từng trộm 200 đồng của ông phú hộ. Nay vì ác nghiệp đó mà mẹ chưa được siêu thoát và phải thành con gà để trả nợ. Mẹ đã đẻ đủ số trứng và sinh ra nhiều lứa gà con, nên trong đời này trả hết số nợ cũ. Bây giờ ta có thể tái sinh cõi lạnh. Hôm sau quả đúng như lời nói trong giấc mộng. Có một con gà mái chết cống ở phía sau nhà bếp. Ông phú hộ liền cho người con. Biết được nguyên nhân, đứa con khóc lóc, thương tiếc nhớ đến mẹ mình, rồi đem gà mái đi chôn. Ông phú hộ ngạc nhiên, mới gặng hỏi vì sao lại như thế. Không giấu giếm được nữa, người con liền đem sự thật kể lại cho ông phú hộ nghe. Kể từ hôm đó, ông phú hộ đối xử tốt với chàng trai và coi anh như người thân trong nhà. Trộm ở đây có nghĩa là canh me, rình rập, lén lấy, không để cho người khác thấy. Cướp có nghĩa là công khai ngang nhiên cưỡng đoạt lấy trước mặt mọi người. Cân đo bán thiếu, trốn thuế, lường gạt dưới nhiều hình thức khác đều gọi là trộm. Lợi dụng quyền cao chức trọng, tham ô hối lộ, ăn chặn bắt chẹt người phải đưa tiền của đều gọi là cướp. Quả báo của sự trộm cướp nặng thì nghèo, bần cùng, vô số kiếp, hoặc làm thân súc vật để đền trả cho người. Nhẹ thì ruộng vườn, nhà cửa, tài sản bị thiên tai, lũ lụt, hỏa hoạn, sóng thần, động đất phá hủy.
chúng ta hãy nên tin sâu nhân quả. Vì làm lành được hưởng phước báo tốt đẹp, làm ác chịu quả khổ đau hiện tại và mai sau. Nhân trộm cướp và làm việc xấu ác, cả thế giới loài người đều không chấp nhận, nên có luật pháp chế tài phạt tù, nặng thì tử hình, huống hồ chi là luật nhân quả, luôn âm thầm chi phối và sẽ cho ra kết quả xấu khi đủ nhân duyên. Ý thức được những khổ đau do gian tham, trộm cướp, lường gạt, lấy của người dưới nhiều hình thức, người Phật tử chân chính nguyện mở rộng tấm lòng thương xót, không xâm hại tài sản vật chất của người khác, để đem lại niềm vui sống đến với tất cả mọi người. Chúng ta phải có niềm tin về nhân quả trọn vẹn. Dù là một cây kim cộng chỉ, nếu không phải là của mình, hay người khác không cho, thì mình không được tự ý làm của riêng. Ngoài những tội có kết quả trong hiện tại, khi đủ nhân duyên, còn vô số những việc làm ác sẽ kết thành quả xấu trong tương lai. Vì nhân đã gieo, dù trăm kiếp ngàn đời vẫn không mất. Con người khi gặp quả xấu mới than trời trách đất, đổ thừa tại thì là, mà không chịu gieo nhân lành ngay nơi hiện tại. Nhiều người đã phạm tội nhưng chưa bị phát hiện, bởi nhân xấu chưa kết thành quả, thì họ vẫn cứ ung dung hưởng thụ, thản nhiên như người vô tội, thậm chí còn phỉ báng luật nhân quả nữa. Đến khi phước hết, họa đến, chịu quả khổ đau, không có ngày thôi dứt.